Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau một thời gian di chuyển, bá Sơn Tế Tiểu cùng Tần Mục và Linh Dục Tú cuối cùng cũng đến được Lâu Lan Hoàng Kim Cung, một cung điện khổng lồ được xây hoàn toàn bằng vàng giữa thảo nguyên liền hiện ra trước mắt. Tuy nhiên, để vào được bên trong, ba thầy trò phải đi thuyền qua hồ Nhược Thủy. Chính vì thế, bá Sơn Tế Tiểu dẫn cả nhóm đến bờ hồ. Trên mặt hồ, không khí lặng im không một gợn sóng, tương truyền rằng không ai có thể bay hay bơi qua nơi này. Ba người đặt chân đến không lâu thì một chiếc thuyền gỗ xuất hiện. Người cầm lái là một đại vu mặt dê trông rất hung dữ. Tên đại vu này đã xác nhận hồ Nhược Thủy không có sức nổi, chim bay qua cũng chìm và vòng qua thì mất đến 2 ngày đường. Nhưng điều kinh ngạc nhất là khi thuyền dậy sóng, Tần Mục khai mở thiên nhãn thì lập tức nhận ra cả hồ bị phong kín bởi một lớp lụa cấm chế khiến không khí chết đứng. Chưa dừng lại ở đó, dưới đáy hồ có vô số bộ xương trắng của những nô lệ vu giáo dùng để luyện pháp. Trên các cọc gỗ quanh hồ còn treo đầy đầu lâu đã mục nát, bầu không khí nhìn có vẻ yên bình nhưng rùng rợn đến nghẹt thở. Không lâu sau, thuyền cập bến, trên núi tuyết bỗng vang lên tiếng kèn lệnh hùng hồn kéo theo một trận tuyết lở long trời đất. Thấy thế, bá Sơn Tế Tiểu cười lớn, tiếng cười của ông át cả tiếng kèn lệnh kia và tiếng nổ vang do tuyết lở phát ra. Đám người Tần Mục còn chưa cảm giác được tình huống khác thường, thế nhưng người trên núi lại bị tiếng cười của ông chấn động đến mức khí huyết sôi trào. Đúng lúc này, trên núi truyền đến một âm thanh trầm nặng. Tu vi của Võ Khả Hãn tinh thuần, càng hơn năm đó, sau vừa lên liền đã thị uy. Võ Khả Hãn mời lên núi một lát. Nghe vậy, bá Sơn lập tức lạnh giọng đáp. Vu Tôn lên tiếng, ta đương nhiên không thể chối từ. Chỉ là lần này, bá mỗ đến ngăn cửa, không phải đến ôn chuyện. Lời ông vừa dứt, Thanh Nghiêu gầm lên một tiếng, nó biến thành một quái nhân khổng lồ và dùng sức mạnh khủng khiếp húc đổ cánh cổng vàng, khí thế tuyệt đối muốn khiêu khích toàn bộ Hoàng Kim Cung. Tiếp theo, trên đường lên núi, bá Sơn Tế Tiểu đã đưa cho Tần Mục một tấm bản đồ rồi nghiêm túc nói: đây là bản đồ Hoàng Kim Cung, người giữ trước đi, chỉ mong ngươi không cần dùng đến. Bây giờ chỉ còn cách đi một bước tính một bước. Đến Hoàng Kim Cung, tùy cơ ứng biến. Nói không chừng ta có thể tìm được cơ hội đánh cắp nửa người dưới của sư phụ. Rất nhanh, ba người đã đi đến đỉnh núi. Trước cung điện giáp vàng, từng đại vu toàn thân sáng lóa như tượng thần kim cương bước ra. Sau một hồi đấu võ mồm, bá Sơn quyết định để Tần Mục và Linh Dục Tú khiêu chiến toàn bộ võ giả ở cảnh giới ngũ diệu. Vu Tôn rất nhanh đồng ý việc này. Tuy nhiên, ông ta cũng muốn thu hồi lại danh xưng Võ Khả Hãn của bá Sơn Tế Tiểu. Nghe vậy, Linh Dục Tú có chút lo sợ, nàng thấp giọng nói: lão sư, hình như quy củ ở nơi này không giống Duyên Khang. Trên mặt bá Sơn Tế Tiểu mang theo nụ cười, ông lên tiếng nhắc nhở: đạo môn và đại lôi âm tự đến Thái Học viện ngăn cửa, chỉ là tranh tài thắng bại, không phân sinh tử. Sau khi đánh nhau cũng hòa thuận vui vẻ, mà ở đây đều là đánh đến mất mạng mới thôi. Ngươi muốn giữ mạng đối phương lại cũng được. Tuy nhiên, gặp phải cao thủ sánh ngang mình thì cần phải trừ khử, biết chưa? Linh Dục Tú khẽ gật đầu. Ở bên cạnh, Tần Mục lại vô cùng hưng phấn. Cuối cùng cũng có một nơi lập ra quy củ giống với đại khư của hắn rồi. Có điều, giờ đây an nguy của bọn hắn bị buộc trên tính mạng của bá Sơn Tế Tiểu. Nếu bá Sơn bị tước đoạt danh hiệu Võ Khả Hãn, sau khi diệt trừ ông, thủ tiêu Tần Mục và Linh Dục Tú cũng không có ai sẽ để lộ tin tức. Danh tiếng của Lâu Lan Hoàng Kim Cung không tổn hại, ngoại giới căn bản sẽ không biết lần khiêu chiến này. Nếu để cho bá Sơn Tế Tiểu sống mà đi ra khỏi Lâu Lan Hoàng Kim Cung, như vậy chuyện này sẽ bị cái miệng rộng của lão vạch trần. Không chỉ toàn bộ thảo nguyên đều sẽ biết, là mọi người khắp thiên hạ đều sẽ biết. Có thể nói, bá Sơn Tế Tiểu tuyệt đối có năng lực này. Khi đó, bộ mặt của Lâu Lan Hoàng Kim Cung sẽ không còn sót lại chút gì. Vì lẽ đó, trước khi bá Sơn Tế Tiểu bỏ mạng, Lâu Lan Hoàng Kim Cung tuyệt đối sẽ không vây công Tần Mục và Linh Dục Tú, chỉ có thể dựa theo quy củ mà làm. Rất nhanh, ngay khi bóng lưng bá Sơn Tế Tiểu biến mất, phía sau Tần Mục truyền tới giọng nói: hai người thiếu niên thiếu nữ, cả gan làm loạn, các ngươi có biết là mình đang chắn cửa một thánh địa không? Tần Mục và Linh Dục Tú quay đầu lại, chỉ thấy rất nhiều vu sĩ dung mạo quái lạ đi tới. Thanh âm vừa rồi là của một quái nhân trên đầu mọc sừng, trên lưng mọc cánh, mặt gã mọc ra mỏ chim. Loại phương thức tu luyện chuyển biến về hướng không phải người này quả thực hiếm thấy. Khi vu sĩ kia lại gần, Tần Mục và Linh Dục Tú khách khí cúi đầu nói: sư huynh. Thế nhưng vu sĩ Hoàng Kim Cung kia lại không đáp lễ, gã ta lạnh lùng lên tiếng: lễ nghi là thứ của Duyên Khang quốc các ngươi, Lâu Lan Hoàng Kim Cung ta không có nhiều quy củ như vậy. Sau khi lấy mạng các ngươi, ta muốn hấp thu hồn phách để tu luyện thần thông. Ở phía đối diện, ánh mắt Tần Mục lấp lóe, hắn quay qua Linh Dục Tú rồi nói: muội tử, lần này để ta tới thăm dò công pháp thần thông của bọn họ. Dứt lời, Tần Mục thở hắt một hơi rồi kêu Thanh Nghiêu lấy bao quần áo của hắn đến. Ngay sau đó, Tần Mục đeo đao nang lên người trước, đặt hai con dao của đồ tể đan sen. Sau đó, mang hộp kiếm vào đao nang, treo chùy sắt lớn lên, cắm trúc trượng vào, bên hông đeo thiếu bảo kiếm. Chứng kiến một màn này, Thanh Nghiêu ngứa mồm nói: nghe nói trước đây ngươi là tên chăn bò, nhưng ngay cả ta đều đánh không lại, có thể đánh thắng được bọn họ sao? Tần Mục hoạt động thân thể chút, khởi động nóng người và giãn cơ, xong hắn lạnh nhạt tuyên bố: ta là bá thể vô song. Trong thiên hạ, cảnh giới như nhau, không ai có thể thắng ta. Nghe vậy, tên vu sĩ kia cười lớn quát: bá thể cái khỉ khô gì? Ta chưa từng nghe qua.
Tần Mục không thèm nhiều lời nữa mà lập tức lao về phía đối thủ. Hắn tung một quyền duy nhất, sức mạnh long trời lở đất, trực tiếp đấm nát đối thủ thành một đống tinh huyết. Chỉ trong nháy mắt, vô số chất lỏng màu đỏ của tên kia biến thành 45 con huyết long gầm gừ, cảnh tượng vô cùng kinh hãi. Ngay khi thu tay về, Tần Mục xoay người, ánh mắt hờ hững, quét về đám vu sĩ dưới đài vàng rồi lớn giọng nói: Thanh Ngưu, lão gia nhà ngươi cần 100 ngày mới có thể phá tan Lâu Lan Hoàng Kim Cung, mà ta chỉ cần 1 ngày là có thể phá hủy ý chí của các đệ tử Hoàng Kim Cung, nghiền nát toàn bộ tự tôn của bọn họ, đạp tôn nghiêm của bọn họ xuống chân. Đến đây thì cũng hết tập 51 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.